Hagen the Unclean là chùm thứ hai của The Black Quarter mà bạn sẽ gặp trong Naxxramas và rất có thể là trận chiến nổi tiếng nhất của raid này. Điều này là do cái gọi là điệu nhảy Hagen liên quan đến cơ chế chính của trận chiến. Tuy nhiên, khác với hàng tá những hướng dẫn khác trên mạng, tại đây tôi sẽ chia sẻ cách đánh tối ưu nhất và nhẹ nhàng nhất cho các bạn để vượt qua boss. Chiêu thức của boss. Slime Eruption. Căn phòng của Hagen có thể chia làm 4 khu vực. Trong suốt trận đấu, Slime Eruption sẽ kích hoạt tại 3 trong 4 khu vực cùng lúc và khu vực an toàn sẽ luân phiên thay đổi theo thời gian. Có thể xác định vị trí an toàn trước mỗi lần phun trào và thứ tự các khu vực an toàn luôn giống nhau giữa các lần vào boss. Teleport. Thỉnh thoảng Hagen sẽ dịch chuyển một người chơi ra ngoài phòng của hắn. Nếu điều này xảy ra, chỉ cần chạy lại vào trong để tiếp tục trận đấu. Tuy nhiên, nếu đánh boss theo chiến thuật của video này, bạn sẽ không cần phải lo về việc bị dịch chuyển đi. Decrepit Fever. Hagen định kỳ đặt hiệu ứng Disease DOT lên người chơi vai trò tank và melee DPS. Mặc dù có thể giải dễ dàng, cần lưu ý rằng nó cũng làm giảm 50% lượng máu tối đa của nạn nhân trong thời gian bị ảnh hưởng. Spell Disruption. Hagen sẽ làm giảm tốc độ thi chuyển phép của bất kỳ mục tiêu nào trong phạm vi 30 yard so với hắn đi 300%. Aura này sẽ không bị xóa khi Hagen teleport lên bệ của hắn và bắt đầu giai đoạn 2, bao gồm nhiều Slime Eruption liên tiếp. Chiến thuật. Cả trận chiến sẽ được chia làm 2 giai đoạn. Giai đoạn 1, đánh trên bục. Tanker sẽ kéo boss lại vị trí góc này của phòng, đặt boss dưới sàn, xoay mặt hướng về raid. Tuy việc này nhìn thoáng qua thì không tối ưu DPS cho melee DPS, nhưng đổi lại chúng ta sẽ không lo bị Slime Eruption và Teleport. Nhóm các healer và range DPS sẽ đứng ở góc đối diện đảm bảo khoảng cách 30 yard để không bị dính Spell Disruption. Decrepit Fever là chiêu duy nhất còn lại mà các healer phải lo. Giai đoạn 2, điệu nhảy. Sau 90 giây khi giao tranh bắt đầu, boss sẽ đứng giữa bục và bắt đầu nhảy. Bất cứ ai trên bục đều sẽ nhận sát thương, nên tất cả mọi người sẽ xuống bục để bắt đầu di chuyển để né Slime Eruption cùng nhau. Trong giai đoạn này, việc ưu tiên nhất sẽ là né sát thương. Tuy nhiên, nếu bạn có thể gây thêm sát thương thì càng tốt, nhưng nên nhớ, vẫn phải đứng cách boss 30 yard vì Spell Disruption vẫn đang hoạt động. Thứ tự của Slime Eruption tại giai đoạn này như sau: 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1 và một vòng như thế nữa. Tất cả việc này sẽ xảy ra trong 45 giây. Sau khi kết thúc giai đoạn 2 thì sẽ quay về giai đoạn 1 và lặp lại.